câu chuyện chú bé giọt nước chú bé giọt nước được bà mẹ biển cả sinh ra lên ngày lao cũng dạo chơi khắp phương quốc đại dương một buổi chú ước được như mây trắng đi khắp đó đây ông mặt trời liền cho tia lắng xuống rủ giọt nước lên chơi thoát một cái chú bé giọt nước đã ở trên mây trắng thích quá chú quên cả lối về Mây trắng vốn ham chơi, lên đi đâu cũng dụ giọt nước đi theo. Một hôm trời ói bức, có một gã mây đen hung hổ chặn mây trắng lại và thét lên ầm ầm. Bỗng một tia chớp sáng loáng, sấm vang lên ung ục, làm cho bầu trời tối xâm lại. Chú bé giọt nước sợ quá, ngã vật ra. Khi tỉnh dậy, chú thấy mình treo lơ lửng bên cạnh một ngọn cỏ bên cạnh một tảng đá đó là đá thần. bởi ông mang hũ mật ngọt đến thăm ba cây thả xuống những quả ngọt đâu mùa còn đàn chim từ đầu bay tới ca hát nhưng chú vẫn cảm thấy buồn rầu đá thần khẽ nói lầy chú bé ta sẽ cho chú ba điều ước nhưng chỉ được ba điều ước thôi đấy ước gì ta có đường về nhà giọt nước vừa rất lời, chú thấy mình ở trong một dòng suối nhỏ. Ước gì ta được bay lên trời. Vừa nói xong, chú lại thấy mình trên ngọn cỏ như trước. Chú sợ quá, vẻ mặt buồn hẳn. Bảy ông đã đi kiếm mật từ bao giờ? Bác cây đang xé tắn ná ra để thở. Đàn chìm cũng vội bay đi đâu mất. Chỉ còn đá thần bên cạnh khẽ nhắc. Lầy chú bé, Chú chỉ còn một điều ước thôi đấy Giọt nước suy nghĩ mãi Rồi năn đúng ra ngủ từ lúc nào không biết Trong giấc ngủ say lông Chú mơ được gặp mẹ Thật bất ngờ Khi ngủ dậy Chú thấy mình đang ở cửa sông lớn Trước mặt là vương quốc đại dương Lóng lánh ánh bạc Bà mẹ biển cả đang đứng đợi ở đó Chú bé giọt nước lao tới như muốn ôm chấm lấy mẹ và gọi mẹ thắt to. Mẹ! Mẹ ơi!